12 vị thần là những vị thần chính trong điện thờ của người Hy Lạp, cai trị trên đỉnh Olympus. Các vị thần đỉnh Olympus giành quyền thống trị sau khi Zeus lãnh đạo các vị thần giành chiến thắng trong trận chiến với các Titan. Tài liệu cổ xưa nhất về các nghi thức tôn giáo với các vị thần được tìm thấy trong các bài thơ Homer, ca tụng Hermes. Sự sùng bái 12 vị thần đỉnh Olympus của người Hy Lạp có thể bắt nguồn từ thế kỷ thứ 6 trước công nguyên ở thành Athens và gần như không có tiền lệ vào thời kỳ văn hóa Mycenae. Việc thờ phụng 12 vị thần Olympus thường được xác định bắt đầu vào thời gian Pisistratos lên nhiếp chính ở thành Athens vào năm 522 đến 521 trước công nguyên. Plato đã liên hệ 12 vị thần đỉnh Olympus với 12 tháng trong năm và đề nghị tháng cuối cùng đặc biệt vinh dự dành riêng cho Hades và những linh hồn đã chết, ám chỉ ông tính Hades là một trong số 12 vị thần. Hades dần bị rút tên ra khỏi nhóm này vì liên quan đến âm phủ. Hệ thống cổ điển của 12 vị thần trên đỉnh Olympus bao gồm các vị thần Zeus Hera, Poseidon Demeter, Athena Hestia, Apollo Artemis, Ares Aphrodite, Hephaestus và Hermes. Vị thần thứ nhất Zeus. Thần Zeus đóng một vai trò thống trị, lãnh đạo tất cả các vị thần trên đỉnh Olympus của Hy Lạp cổ đại. Zeus đã sinh ra rất nhiều các anh hùng và xuất hiện trong rất nhiều các câu chuyện của họ. Dù trong tác phẩm của Homer, người gom mây chính là cha trời, thần của bầu trời và sấm sét giống như nguồn gốc từ khu vực Cận Đông. Zeus cũng là một tạo tác văn hóa tối thượng xét về nghĩa nào đó. Zeus là hiện thân của tín ngưỡng tôn giáo Hy Lạp và là vị thần nguyên mẫu của Hy Lạp. Người La Mã xem Jupiter tương đương như Zeus, thần Zeus của thần thoại Hy Lạp cổ đại. Vị thần thứ hai Hera. Trong thần thoại Hy Lạp, nữ thần Hera là một trong 12 vị thần trên đỉnh Olympus. Hera là chị và cũng là vợ của thần tối cao Zeus. Nữ thần Hera có biểu tượng là con công, con bò trắng và đôi khi là con chim cù. Loại quả tượng trưng là quả táo và quả lựu. Nữ thần của hôn nhân, thần bảo trợ cho cuộc sống gia đình, cho sự thánh thiện và bền vững của nó. Hera là vợ của thần Zeus và cũng như chồng, có toàn quyền thống trị của một vị nữ hoàng trên đỉnh Olympus. Tương đương của thần này trong thần thoại La Mã là Juno. Vị thần thứ ba Poseidon. Thần Poseidon là một trong 12 vị thần ngự trị trên đỉnh Olympia trong thần thoại Hy Lạp, là vị thần cai quản biển cả và người dung chuyển trái đất, điều khiển các trận động đất gây ra bởi các thần mã của Poseidon. Poseidon được miêu tả với hình ảnh một người đàn ông lớn tuổi với mái tóc xoăn và bộ râu bạc. Ông là vị thần hộ vệ cho nhiều thành phố của Hy Lạp, mặc dù bị mất quyền bảo vệ Athens vào tay của Athena. Lục địa bí ẩn Atlantis được chọn là thủ phủ của ông. Neptune là thủy thần trong tôn giáo La Mã và thần thoại La Mã, tương tự với vị thần Poseidon trong thần thoại Hy Lạp. Vị thần thứ tư Dionysus. Thần Dionysus là vị thần Hy Lạp của rượu nho, rượu vang, rượu mạnh, đua ngựa, nhạc kịch, điệu nhảy, niềm vui và điêu trai. Dionysus còn là thần của sự hoang dã, điên nhân và tôn giáo của Hy Lạp và La Mã. Con trai của Zeus và công chúa thành Thebe Semo, kết hôn với công chúa đảo Crete Ariadne. Vị thần trẻ nhất đỉnh Olympus, cũng là vị thần duy nhất có mẹ là người Trần. Vị thần thứ năm Artemis. Theo thần thoại Hy Lạp, Artemis là con gái của vị thần đứng đầu là Zeus và nữ thần Leto, đồng thời là chị gái song sinh của Apollo. Artemis là nữ thần săn bắn vùng đất hoang vu, động vật hoang dã, thiên nhiên, thảm thực vật, sinh nở, chăm bẵm trẻ thơ và trinh bạch. Artemis thích trở thành một nữ thần trinh nữ và đã thề không bao giờ kết hôn, và do đó là một trong 3 nữ thần trinh nữ Hy Lạp. Nữ thần Diana được coi là nữ thần Artemis của người La Mã. Vị thần thứ 6 Apollo. Thần Apollo là thần ánh sáng, chân lý và nghệ thuật trong thần thoại Hy Lạp, thường được thể hiện dưới hình dạng một chàng trai tóc vàng, đeo cung bạc và mang đàn lìa. Thần là con ngoại hôn của thần Zeus và nữ thần Leto. Chị song sinh của Apollo là nữ thần săn bắn Artemis. Trong các tác phẩm của Homer, Apollo thường được gọi là vị thần bắn xa muôn dặm. Trong thời kỳ sau, Apollo thường được đồng nhất với thần mặt trời Helios. Vị thần thứ 7 Hermes. Thần Hermes là con của Zeus và Maia. Hermes là thần bảo hộ cho kẻ trộm người du lịch, các sứ thần, mục đồng và chăn nuôi, người thuyết trình, thương nghiệp, khoa học kỹ thuật, văn chương và thơ, các đơn vị đo lường, điền kinh, thể thao, sự khôn ngoan, lanh trí và các phát minh, sáng chế, ngôn ngữ. Ngoài ra, Hermes còn là vị thần đưa, truyền tin của đỉnh Olympus và là người dẫn đường cho các linh hồn đến cửa địa ngục. Người La Mã còn gọi thần là Mercury. Hermes còn được biết như vị thần hộ mạng, cung cự giải trong các cung hoàng đạo. Vị thần thứ 8 Athena. Thần Athena là một nữ thần Hy Lạp cổ đại gắn liền với trí tuệ, nghề thủ công mỹ nghệ và chiến tranh. Một thời sau này bà được đồng hóa với nữ thần La Mã Minerva. Athena là vị thần bảo trợ cho nhiều thành bang khác nhau trên khắp Hy Lạp,
Trong đó tiêu biểu nhất là thành Athens mà có thể là nơi bắt nguồn cho tên gọi của bà. Athena được sinh ra từ trán của thần Rất. Trong huyền thoại sáng lập Athens, Athena đã đánh bại Poseidon trong cuộc đua giành quyền bảo trợ thành bang này bằng cách tạo ra cây ô liu đầu tiên. Vị thần thứ 9 Ares. Thần Ares là con trai thứ hai của thần tối cao Rất và nữ thần Hera. Thần Ares được coi như tương đương với thần Mars trong thần thoại La Mã. Ares là thần của chiến tranh, thần của các chiến binh và của các trận đánh khốc liệt. Ares được xem là vị thần có khả năng quyết định thắng bại của mọi cuộc chiến. Trong thần thoại, thần thường được miêu tả cầm một ngọn giáo dính máu đỏ tươi. Thần Ares có ngoại hình xinh đẹp, trẻ trung nhưng bản tính rất tàn bạo. Tương truyền chiếc ngai của thần trên đỉnh Olympus được bọc kín bằng da người. Dù Ares là con dứt ruột đẻ ra nhưng Rất và Hera chẳng thương mến gì Ares vì bản tính hiếu chiến và ngông cuồng. Thần tạo ra vô vàn các cuộc chiến cả ở hạ giới lẫn trên cõi thần linh chỉ vì Rất và Hera không xem trọng mình. Là một vị thần bất tử nhưng Ares đã bị người anh hùng Heracles đánh bại trong một trận đánh. Vị thần thứ 10. Thần Aphrodite là nữ thần Hy Lạp cổ đại gắn liền với tình yêu, tình dục, sắc đẹp, niềm vui, đam mê và phồn thực. Hình tượng của bà sau này được hỗn dung với nữ thần Venus của La Mã. Những biểu trưng chính của Aphrodite bao gồm hương đào, hoa hồng, chim bồ câu, chim sẻ và thiên nga. Theo tác phẩm Theogonia của Hesiodus, Aphrodite sinh ra ngoài khơi Cythera từ bọt biển tạo ra bởi bộ phận sinh dục của thần Uranus, bị chính con trai mình là Cronus cắt đứt rồi ném xuống biển. Tuy nhiên, sử thi Iliad của Homeros lại kể rằng bà là con gái của Rất và Dion. Vị thần thứ 11 Hephaistos. Thần Hephaistos là vị thần trong thần thoại Hy Lạp. Ông là vị thần của kỹ nghệ, bao gồm nghề rèn và lửa. Thần được thờ phụng trong khắp các trung tâm chế tạo và công nghiệp ở Hy Lạp, đặc biệt ở Athena. Thần Vulcan trong thần thoại La Mã tương tự như Hephaistos. Ông là con trai của thần nữ thần Hera. Ngay từ khi sinh ra Hephaistos, Hera nhìn thấy cậu quá xấu xí liền quẳng cậu xuống trần gian. Điều này đã giải thích vì sao vị thần này bị thọt một chân và từ đó về sau ông ta rất căm giận về người mẹ độc ác của mình. Một dị bản khác kể lại rằng Hephaistos bị thọt chân vì cha của ông khi ông bênh mẹ trong cuộc cãi vã giữa Rất và Hera. Thần Rất nổi giận cầm lấy chân ông ta và quẳng ra khỏi đỉnh Olympus. Tuy nhiên dị bản đầu có vẻ như hợp lý hơn. Vị thần thứ 12 Demeter. Nữ thần Demeter là nữ thần của nông nghiệp, thiên nhiên, mùa màng và sự sung túc. Demeter là chị gái của thần tối cao Rất và là mẹ của nữ thần Persephone. Demeter là cô con gái thứ hai của hai chị em cũng như hai vợ chồng Rhea và Cronus. Khi bà ra đời thì bị cha nuốt chửng. Sau này nhờ thần Rất giải phóng mới thoát ra. Trên đây là 12 vị thần trên đỉnh Olympus trong thần thoại Hy Lạp cổ đại. Ngoài ra còn rất nhiều vị thần mà các bạn cũng đã từng nghe qua nhưng không thuộc những vị thần chính trong điện thờ của người Hy Lạp cai trị trên đỉnh Olympus như thần Hades, Pluto. Trong thần thoại Hy Lạp, Hades hay còn gọi là Hades là vị thần cai quản địa ngục. Tương đương với Hades là thần Pluto trong thần thoại La Mã, biểu tượng gắn liền với Hades là mũ tàng hình và con chó ngao ba đầu Cerberus. Thần Hades là con trưởng của Cronus và Rhea và là anh của Rất và Poseidon. Hades cùng với anh em mình đánh bại các Titan và từ đó chia quyền cai quản thế giới Rất nhận lấy bầu trời. Poseidon ở đại dương Hades cai quản địa phủ và mặt đất nằm trong quyền lực của cả ba người. Vì Hades là thần cai quản địa ngục, nhiều người vẫn nhầm Hades là thần chết. Thần Eros, Cupid. Trong thần thoại Hy Lạp, Eros là vị thần tình yêu. Thần Eros luôn mang một cây cung và những mũi tên ái tình bên mình. Khi Eros bắn những mũi tên này vào một ai đó thì người đó ngay lập tức sẽ yêu người khác giới đầu tiên gặp. Thần Eros được coi như tương đương với thần Cupid trong thần thoại La Mã. Eros là con của hỗn mang Chaos với là đại diện của sinh sản, phồn thực. Nhưng số đông lại cho là Eros là con của Aphrodite và Ares thuyết thần đại. Nhưng có người cho rằng cha cậu là Rất hoặc Apollo. Thần Heracles, Hercules. Hercules là một bán thần và là con của thần Rất. Tên ông được đặt cho chòm sao Hercules. Những chiến công của Heracles vang dội khắp bốn phương, mang ý nghĩa sâu sắc, tượng trưng cho sức mạnh chinh phục thiên nhiên của con người thời xưa. Ông là người giữ cổng đỉnh Olympus, thần của sức mạnh, anh hùng, thể thao, vận động viên, y tế, nông nghiệp, khả năng sinh sản, thương mại, nhà tiên tri, bảo vệ sự thiêng liêng của nhân loại. Thần Persephone. Persephone là bà hoàng âm phủ, là nữ thần trong thần thoại Hy Lạp. Persephone là con gái của thần Rất và nữ thần nông nghiệp Demeter và là vợ của thần Hades, là một người con gái đẹp như hoa khiến Hades say đắm. Tên của nữ thần có ý nghĩa là kẻ phá hoại. Một tên khác của nàng là Co mang ý nghĩa là đồng trinh. Nữ thần của thế giới ngầm, mùa xuân, hoa, thực vật.
Trên đây là những vị thần quen thuộc của thần thoại Hy Lạp cổ đại mà bạn có thể đã biết đến. Hy vọng sẽ giúp các bạn hiểu hơn về thần thoại thú vị và bí ẩn này. Xin chào, hẹn các bạn kỳ sau.